mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Chảo lửa ở biên giới Ấn-Trung vẫn đang sục sôi. Mới đây, Ấn Độ đã triển khai tên lửa mạnh nhất đến sát cạnh lằn ranh với nước hàng xóm, dọa đánh phủ đầu khiến Trung Quốc toát mồ hôi. Chưa dừng lại ở đó, New Delhi còn chơi lớn, bắt tay với tập đoàn quân sự hàng đầu của Mỹ để sản xuất siêu tiêm kích độc quyền. Trước những màn lên gân cực gắt của Ấn Độ, truyền thông Trung Quốc tố nước láng giềng, chuyện bé cố xé ra to. Lý lẽ của Bắc Kinh là gì? Hãy tìm hiểu trong bản tin ngày hôm nay. Trung Quốc cũng không phải dạng vừa, nước này đang cấp tốc kiện toàn công tác hậu cần để binh sĩ yên tâm trực chiến ở miền núi cao, sẵn sàng nghênh chiến bất cứ lúc nào. Tả đột hữu xung, Bắc Kinh không quên cáo khí tài khủng, răn đe Đài Loan. Chuyên gia nhận định, Chủ tịch Tập sẽ ưu tiên bàn luận với Tổng thống Biden về Đài Loan trong cuộc gặp sắp tới do Trung Quốc chưa muốn chiến tranh, thực hư ra sao? Một số tin tức đáng chú ý khác. Cận cảnh màn trình diễn mãn nhãn của máy bay huấn luyện tiên tiến của Trung Quốc. Triều Tiên bí mật nối lại giao thương ở biên giới với Trung Quốc và Nga. Mỹ bắt tay với Israel lập đội đặc nhiệm chống tấn công mạng. Lính biên phòng Ba Lan cảnh báo người di cư không vượt qua biên giới. Trung Quốc đặt mục tiêu hoàn thành tiêm chủng cho trẻ từ 3 đến 11 tuổi trước cuối năm. Chiêm ngưỡng thủy cung lớn nhất Trung Đông, ngôi nhà của hàng ngàn loài độc lạ. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Giữa lúc căng thẳng Ấn-Trung không có dấu hiệu hạ nhiệt, từ thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm của chính phủ Trung Quốc vừa dẫn lời giới quan sát chỉ trích việc Ấn Độ triển khai tên lửa BrahMos hung mạnh đến đường kiểm soát thực tế LAC. Bắc Kinh cho rằng hành động này sẽ tạo thêm rào cản mới đối với tiến trình đối thoại nhằm giảm mâu thuẫn giữa hai cường quốc hạt nhân châu Á. Dù vậy, chuyên gia của Hoàn Cầu vẫn không quên mỉa mai khi tại Ấn Độ chỉ nhằm mục đích khoe khoang, trên thực tế không tạo ra hiểm họa đối với an ninh Trung Quốc. Trước đó, đài India TV hôm thứ Sáu cho biết, chính phủ Ấn Độ tiếp tục ủng hộ kế hoạch tham vọng dự án đường Jadam nhằm mở rộng các con đường để vận chuyển tên lửa như BrahMos và nhiều khí tài khác ra tiền tuyến, cụ thể là ở phần phía tây biên giới Ấn-Trung. BrahMos là tên lửa hành trình siêu thanh uy lực nhất của Ấn Độ, được phát triển từ năm 2007. Tên lửa này có thể phóng từ tàu nổi, tàu ngầm, tiêm kích và các phương tiện bộ binh, có tầm bắn đến 290 km và tốc độ tối đa Mach 3, tức gấp 3 lần âm thanh. Tống Trung Bình, chuyên gia quân sự Trung Quốc nhận xét, việc Ấn Độ triển khai BrahMos là lý do vì sao căng thẳng biên giới tiếp tục leo thang. Ấn Độ đang thể hiện lòng tham vô đáy đối với khu vực phía Tây thuộc lãnh thổ Trung Quốc. Dù vậy, ông Tống nói thêm, tên lửa BrahMos không tạo ra mối nguy hiểm thực sự với an ninh biên giới Trung Quốc, bởi lục quân nước này đã củng cố năng lực phòng không và có thể đánh chặn tên lửa hành trình siêu thanh. Trung Quốc thậm chí có thể tấn công phủ đầu và phá hủy bệ phóng tên lửa BrahMos cùng nhiều cơ sở vật chất khác của Ấn Độ nếu giao tranh bùng nổ. Theo chuyên gia Tống nhấn mạnh, ông nói thêm, cơ sở vật chất nghèo nàn của Ấn Độ ở biên giới phía Tây đã giới hạn khả năng quan sát của đơn vị tên lửa. Dù lớn tiếng chỉ trích Ấn Độ, nhưng kỳ thực Trung Quốc cũng ra sức có thêm hành động khiêu khích, không ngừng điều chuyển vũ khí, bày binh bố trận ở vùng biên giới, cũng như chuẩn bị kỹ càng về mặt hậu cần. Mặc cho những lời chê bai từ phía bên kia chiến tuyến, Ấn Độ vẫn đang ngày đêm chi mạnh tay nâng cao năng lực quốc phòng, đặc biệt là đầu tư tối đa cho lực lượng không quân. Hiện New Delhi đã ký hợp đồng với tập đoàn công nghệ quân sự hàng đầu của Mỹ, Lockheed Martin, để trang bị nhiều khí tài hầm hố. Hôm 14 tháng 11, gã khổng lồ của Hoa Kỳ đã cam kết sẵn sàng đáp ứng mọi yêu cầu của Ấn Độ trong việc tìm ra các giải pháp quân sự tối ưu nhất và cung cấp khí tài tối tân cho mọi mặt trận trên bộ, trên không, không gian và cả an ninh mạng. Ông William Blair, Phó Chủ tịch kiêm Giám đốc điều hành hoạt động của Lockheed Martin trong hợp tác với Ấn Độ cho biết, công ty có nhiều cơ hội thuận lợi để đồng hành với các đơn vị quân đội New Delhi trên nhiều lĩnh vực như nền tảng không người lái, trí tuệ nhân tạo, máy tính lượng tử và công nghệ máy học, cùng các lĩnh vực khác. Ông còn giới thiệu chiếc máy bay F-21 của Lockheed Martin vốn được Dhani đóng giày cho không quân Ấn Độ IAF. Được biết, F-21 được mô tả là biến thể F-16 tiên tiến nhất từng được chế tạo. Do để đánh dấu sự nâng cao về hiệu suất và năng lực tác chiến mà nó được đổi tên thành F-21. Siêu tiêm kích này được ví như một sản phẩm chuyên dụng cho Ấn Độ, được tích hợp hệ thống điện tử hàng không tương lai từ F-35 Lightning II và F-22 Raptor. Lockheed đang liên kết với tập đoàn Tata để sản xuất siêu chiến đấu cơ này ngay tại Ấn Độ. Tập đoàn này đã hứa sẽ không bán F-21 cho bất kỳ quốc gia nào khác, miễn là New Delhi đảm bảo được thỏa thuận trị giá hàng tỷ đô la.
Trước những màn lên gân của Ấn Độ, truyền thông Trung Quốc đã tố nước láng giềng, chuyện bé cố xé ra to, thổi phồng cái gọi là mối đe dọa Trung Quốc, trong khi điều này không tồn tại. Tờ báo Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận mang giọng điệu diều hâu của chính quyền Bắc Kinh, đã đăng bài xã luận rằng Trung Quốc vốn dĩ luôn muốn dĩ hòa vi quý, giải quyết các tranh chấp lãnh thổ với nhiều nước láng giềng thông qua đàm phán hòa bình. Điều này tương tự với Ấn Độ. Phía Trung Quốc cho rằng, trong những thập kỷ qua, tranh chấp và mâu thuẫn biên giới luôn tồn tại giữa hai nước Trung Ấn, nhưng hòa bình đã được duy trì trong thời gian dài. Điều này chỉ ra rằng, những tranh chấp này không nhất thiết phải dẫn đến xung đột, đối đầu hoặc thậm chí chiến tranh. Tuy nhiên, chính phủ Ấn Độ đã cố gắng dùng các mâu thuẫn ở biên giới với Trung Quốc để phục vụ mục tiêu chính trị của mình, nhất là vì lợi ích của các cuộc bầu cử, tờ báo phân tích. Thời báo Hoàn Cầu cũng khẳng định việc biên giới Ấn-Trung hóa thành chảo lửa hoàn toàn là trách nhiệm của New Delhi. Truyền thông Bắc Kinh chỉ trích phát biểu của Đại tướng Bipin Rawat, Tổng tham mưu trưởng của quân đội Ấn Độ, rằng Trung Quốc là mối đe dọa an ninh lớn nhất mà Ấn Độ phải đối mặt. Phía ông lớn châu Á cảnh báo chắc nịch nếu New Delhi khăng khăng coi Bắc Kinh là mối đe dọa vì lợi ích chính trị, khiêu khích Trung Quốc ở biên giới, tham gia các chiến dịch chống lại Bắc Kinh trên phạm vi quốc tế, thì chắc chắn Trung Quốc sẽ đáp trả tương ứng. Xích mích giữa Trung Quốc và Ấn Độ có thể bị cực đoan hóa, biến Bắc Kinh trở thành mối đe dọa thực sự đối với New Delhi. Tờ Thời báo Hoàn Cầu nhấn mạnh Trung Quốc mạnh hơn Ấn Độ. Khi một cuộc chiến thực sự nổ ra giữa Trung Ấn, New Delhi khó mong đợi vào Mỹ hay Nga. Hiển nhiên, Hoa Kỳ sẽ đứng về phía Ấn Độ. Tuy nhiên, Washington sẽ không gửi quân tới và chỉ có thể chia sẻ thông tin tình báo và bán vũ khí cho New Delhi, hỗ trợ tài chính và lên án Trung Quốc trước cộng đồng quốc tế. Trong khi đó, bối cảnh hiện nay không cho phép Nga đứng về phía Ấn Độ. Nhiều nhất, Moscow sẽ chỉ làm điều gì đó để hòa giải và vẫn giữ thái độ trung lập. Màn so găng không khoan nhượng với Ấn Độ ở biên giới đang bước vào giai đoạn đầy cam go khi mùa đông buốt giá đang tràn về. Trung Quốc đã tức tốc chuẩn bị kỹ lưỡng mọi khâu hậu cần để duy trì lực lượng ở biên giới, sẵn sàng nghênh chiến bất cứ lúc nào. Cụ thể, quân đội Trung Quốc POA đang tăng cường cung cấp thực phẩm và thiết bị bảo vệ, bao gồm phòng tắm cách nhiệt và toilet thân thiện với môi trường cho các binh sĩ đồn trú ở khu tự trị Tân Cương, nơi đang có nhiệt độ giảm tới âm 20 độ C. Binh sĩ ở Tân Cương đã luôn phải thích nghi với điều kiện sống khắc nghiệt ở độ cao hơn 5.300 mét, nhưng vào mùa đông họ cần được trang bị tốt hơn để chống chọi với cái rét chết người. Theo đó, POA cung cấp thêm các trang thiết bị giữ nhiệt cũng như một hầm chứa rau có thể duy trì nhiệt độ từ 2 đến 6 độ C, giúp bảo quản rau tươi trong nhiều ngày. Gần đây, nhiều khu vực ở châu Gili, Tân Cương đã đón tuyết rơi dày, nhiệt độ ở biên giới Trung Quốc-Kazakhstan giảm xuống âm 20 độ C, một số nơi đóng tuyết dày đến 40 cm. Trung Quốc đã triển khai lính nhảy dù tuần tra biên giới, họ được cung cấp hệ thống sưởi, giúp giảm thiểu tình trạng chân tay tê cống. Trung Quốc tả đột hữu sông, bên cạnh đối đầu kịch liệt với Ấn Độ ở khu vực biên giới, ông lớn không quên nhiệm vụ răn đe Đài Loan. Hôm 14 tháng 11, Bắc Kinh tiếp tục điều động 3 máy bay quân sự tiến thẳng vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Bắc, đánh dấu lần xâm nhập thứ 13 trong tháng này. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan MND, vào sáng hôm 14 tháng 11, một máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-9, một máy bay trinh sát Y-8 của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA đã xâm phạm góc Tây Nam ADIZ của hòn đảo. Ngày đêm hôm đó, một máy bay tác chiến điện tử Y-9 khác tiếp tục áp sát vùng trời phía Tây Nam Đài Loan. Đáp lại, hòn đảo đã điều máy bay đánh chặn, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi các máy bay của POA. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường tiến hành chiến thuật vùng xám nhằm làm kiệt quệ tinh thần đối phương bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xâm nhập đều diễn ra ở góc Tây Nam. Theo dữ liệu của MND, máy bay của Bắc Kinh đã bị phát hiện trong không phận Đài Bắc 20 lần vào tháng 10, 27 lần vào tháng 9, 14 lần vào tháng 8, 14 lần vào tháng 7, 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần trong tháng 3, 17 lần vào tháng 2 và 27 lần vào tháng Giêng. Theo bài xã luận được đăng trên tờ Nhật báo của Trung Quốc, vấn đề Đài Loan sẽ được Chủ tịch Tập Cận Bình nhấn mạnh trong cuộc gặp hiếm hoi với Tổng thống Mỹ Joe Biden. Trong đó, nhà lãnh đạo chính quyền Bắc Kinh có thể cảnh báo Washington nên sớm lùi bước, ngừng can thiệp vào vấn đề Đài Loan. Ông Tập và ông Biden gặp nhau vào hôm nay, 16 tháng 11 theo giờ Bắc Kinh, tương đương với tối ngày 15 tháng 11 theo giờ Washington, khi giữa hai nước vẫn tồn tại nhiều bất đồng trong hàng loạt vấn đề bao gồm thương mại, công nghệ,
Tân Cương và đặc biệt là Đài Loan, một hòn đảo mà Trung Quốc luôn xem là một phần lãnh thổ chờ thống nhất của mình. Theo tờ China Daily, ông Tập muốn ông Biden khắc ghi quyết tâm của Bắc Kinh trong việc thống nhất đất nước trong tương lai gần bằng bất kể giá nào. Tuy nhiên, một số chuyên gia cho biết, việc Trung Quốc chú trọng vấn đề Đài Loan giữa muôn vàn mâu thuẫn khác trong cuộc gặp thượng đỉnh phản ánh sự miễn cưỡng, thậm chí là lo ngại của nước này khi có nguy cơ rơi vào cuộc xung đột vũ trang với Mỹ một cách không cần thiết. Mặc dù những lời nói và hành động gần đây của phía Bắc Kinh cho thấy tham vọng to lớn của nước này như điều một số lượng lớn máy bay chưa từng có vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan, nhưng trên thực tế, ông lớn châu Á vẫn có sự e dè nhất định. Phó giáo sư tại trường nghiên cứu quốc tế S. Rajaratnam ở Singapore, Lee Mian-chang cho biết, các nhà lãnh đạo Trung Quốc nhận thức được rằng nước này vẫn chưa hoàn thành quá trình hiện đại hóa và vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức trong nền kinh tế nội địa. Do đó, một cuộc chiến tranh có thể làm gián đoạn nghiêm trọng quá trình hiện đại hóa và cản trở sự trỗi dậy của Trung Quốc. Bắc Kinh cũng không hoàn toàn tin tưởng rằng họ có thể chắc chắn chiến thắng trong cuộc xung đột quân sự trong giai đoạn này. Dù được đánh giá chưa đủ lực để châm ngòi một cuộc chiến thực sự, nhưng thời gian qua, Trung Quốc cũng đã nhiều lần khiến thế giới choáng trước sự trỗi dậy mạnh mẽ về quân sự với hàng loạt khí tài khủng. Một trong những ví dụ điển hình là tiêm kích huấn luyện tiên tiến L-15, con cưng của ông lớn châu Á vừa có màn biểu diễn mãn nhãn trong ngày mở màn triển lãm Dubai Air Show vào hôm Chủ nhật 14 tháng 11 vừa qua. L-15 là mẫu máy bay siêu thanh có 2 ghế ngồi, 2 động cơ, được thiết kế cho nhiệm vụ đào tạo các phi công tốt nhất, theo lời giới thiệu của Đài Nhà nước Trung Quốc CCTV. Đài nói thêm, L-15 đã chứng minh sự linh hoạt xuất sắc khi lượn vòng 180 độ ở cùng độ cao và còn thực hiện bay ngược. Phi công cũng biểu diễn bay tốc độ thấp, khiến khán giả choáng ngợp với những vệt khói đầy màu sắc. Máy bay L-15 được trình làng cả ở dưới đất và biểu diễn trên không trong sự kiện dài 4 ngày Dubai Air Show. Sự kiện này tổ chức 2 năm một lần, được đánh giá là có tầm ảnh hưởng lớn nhất đối với ngành công nghiệp hàng không khu vực Trung Đông. Hơn 160 mẫu máy bay thương mại và quân sự từ 20 quốc gia đã tham gia vào triển lãm năm nay, bao gồm nhiều loại tiêm kích của UAE, Mỹ và Nga. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, Financial Times đưa tin Triều Tiên đang chuyển công năng một căn cứ không quân gần biên giới thành cơ sở khử khuẩn các kiện container được giao bằng tàu hỏa. Theo các nhà phân tích, động thái này cho thấy Triều Tiên có lẽ đã nối lại giao thương với Trung Quốc và làm tăng hy vọng của Mỹ về gây áp lực kinh tế, buộc Bình Nhưỡng ngồi vào bàn đàm phán hạt nhân. Hình ảnh vệ tinh từ Trung tâm Nghiên cứu và Chiến lược Quốc tế cho thấy Triều Tiên đang sửa chữa công trình ở Uichu, gần biên giới phía Tây Bắc Trung Quốc sau 2 năm bế quan tỏa cảng để ngăn dịch Covid-19. Cụ thể, Triều Tiên đã đóng cửa biên giới trên bộ với Trung Quốc và Nga từ tháng 1 2020 để phản ứng với sự bùng phát dịch Covid-19, khiến các nhân viên ngoại giao và cứu trợ nhân đạo lũ lượt về nước. Sau đó, quốc gia bí ẩn nhất thế giới chỉ còn nhận hàng bằng đường biển từ Trung Quốc, đối tác thương mại lớn nhất. Triều Tiên cũng đang vật lộn thoát khỏi hậu quả của hàng loạt lệnh trừng phạt quốc tế và khủng hoảng lương thực, với nguyên nhân bao gồm thu hoạch kém, sóng nhiệt và lũ lụt. Chính quyền ông Kim Jong-un khẳng định không có ca nhiễm Covid-19, tuy nhiên luôn bị các chuyên gia quốc tế nghi ngờ. Victoria, chuyên gia về hai miền Nam Bắc Triều ở CSIS nhận xét, sự phong tỏa toàn diện, dai dẳng đã phản ánh Bình Nhưỡng đang sợ chết khiếp với làn sóng lây nhiễm Covid-19. Trong hoàn cảnh đó, động thái bổ sung cơ sở khử trùng hàng hóa lại cho thấy Bình Nhưỡng đang tuyệt vọng nối lại thương mại ở mức độ nhất định vì không thể đóng cửa lâu hơn được nữa. Mặt khác, sự cắn răng chịu đựng của Triều Tiên để tự phong tỏa đất nước cũng khiến Mỹ và quốc tế băn khoăn rằng biện pháp trừng phạt kinh tế có đủ sức răn đe hay không. Vì phải chăng Triều Tiên sẽ tiếp tục bất chấp tất cả để theo đuổi chương trình hạt nhân, mặc cho là đã có nhiều báo cáo về khủng hoảng kinh tế và nạn đói ở nhiều nơi. Gần đây, Hàn Quốc đã hối thúc Mỹ giảm bớt các lệnh trừng phạt, trong khi Trung Quốc và Nga cũng có đề xuất lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về nới lỏng trừng phạt. Chuyên gia Victoria cho rằng Mỹ cần phải điều chỉnh chiến lược, không thể chỉ trông chờ vào biện pháp trừng phạt để buộc Triều Tiên ngừng phát triển vũ khí nguy hiểm. Ông Cha chỉ ra, với sự giúp đỡ tăng cường của Bắc Kinh, áp lực đối với chính quyền ông Kim sẽ dần được dỡ bỏ. Lúc đó họ có thể còn đẩy mạnh bổ sung thêm vũ khí mới. Mặt khác, theo chuyên gia Colin Jewako từ công ty tình báo NK Pro ở Hàn Quốc cho biết, Triều Tiên dường như đang sửa chữa nhiều cơ sở khử trùng hàng hóa ở biên giới giáp Nga. Tình báo quốc gia Hàn Quốc gần đây cũng báo cáo các nghị sĩ rằng Bình Nhưỡng đang làm việc với Bắc Kinh và Moscow để nối lại các chuyến tàu chở hàng xuyên biên giới.
Bộ Tài chính Mỹ hôm Chủ nhật cho biết sẽ hợp tác với Israel để chống lại mối nguy hiểm từ mã độc tống tiền ransomware và hai nước sẽ thành lập lực lượng đặc nhiệm chung để ứng phó với tấn công mạng. Lực lượng nói trên sẽ đưa ra bản ghi nhớ chung về chia sẻ thông tin trong ngành tài chính, bao gồm các điều khoản đảm bảo an ninh mạng và chia sẻ tình báo về mối đe dọa ransomware. Thông báo thành lập lực lượng đặc nhiệm đưa ra sau khi Nhà Trắng tổ chức cuộc họp về chống ransomware vào tháng 10 với sự tham gia của Liên minh châu Âu, Israel và hơn 30 nước khác. Gần đây, Mỹ chú ý nhiều hơn về an ninh mạng sau khi hàng loạt doanh nghiệp bị tấn công mã độc, bao gồm công ty đường ống nhiên liệu lớn nhất nước. Hôm Chủ nhật, Phó Bộ trưởng Tài chính Mỹ Wally Adiyamo đã gặp Bộ trưởng Tài chính Israel Avigdor Lieberman và Giám đốc An ninh mạng quốc gia Israel Yigal Una để thông báo thiết lập mối quan hệ hợp tác song phương về chống lại các nguy cơ tấn công mạng. Theo Reuters, vào hôm Chủ nhật 14 tháng 11, quân đội Ba Lan và cảnh sát biên giới vẫn tiếp tục phải chống chọi với hàng nghìn người di cư đang cố xé toạc hàng rào để vượt biên từ Belarus. Hầu hết những người di cư đến từ Trung Đông đang tập trung trong các trại dựng ngay sát hàng rào, trú ẩn trong điều kiện băng giá và không thể làm gì khác ngoài việc ngồi yên chịu đựng. Báo cáo cho thấy có ít nhất 8 người trong số họ đã chết và nỗi lo ngại ngày càng tăng về sự an toàn của những người khác khi điều kiện mùa đông khắc nghiệt diễn ra. Ba Lan đã triển khai khoảng 12.000 quân, lính biên phòng và cảnh sát, trong khi nước láng giềng Litva đã ban bố tình trạng khẩn cấp ở biên giới với Belarus và tại các trại tiếp nhận người di cư. Liên minh châu Âu EU vốn đã nhiều lần trừng phạt Belarus vì vi phạm nhân quyền, cũng như cáo buộc Belarus đã lợi dụng làn sóng di cư để gieo rắc hỗn loạn ở sườn phía đông của khối Liên Âu. Hôm 14 tháng 11, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết Ngoại trưởng nước này Antony Blinken đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Ba Lan vào ngày 13 tháng 11 để thảo luận về cuộc khủng hoảng di cư ở biên giới Warsaw và Minsk. Trong đó, phía Mỹ đã lên án gay gắt việc chính phủ Belarus đối xử tàn bạo với người di cư. Cụ thể, phát ngôn viên Ned Price cho biết Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã tái khẳng định sự ủng hộ của Hoa Kỳ đối với Ba Lan khi đối mặt với việc chế độ của Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko lạm dụng những người di cư dễ bị tổn thương để đe dọa an ninh, gieo rắc chia rẽ. Trong khi đó, hôm 14 tháng 11, quan chức đứng đầu bộ phận phụ trách chính sách đối ngoại của Liên minh châu Âu EU, Josep Borrell cũng đã có cuộc điện đàm với Ngoại trưởng Belarus Vladimir Makey. Theo Bộ Ngoại giao Belarus, ông Makey đã trao đổi với ông Borrell về kế hoạch của nước này trong nỗ lực ngăn chặn dòng người di cư và cung cấp viện trợ nhân đạo cho họ ở biên giới. Trong khi đó, ông Borrell dường như không hài lòng sau cuộc điện đàm, vì lãnh đạo đã đăng dòng tweet kêu gọi bảo vệ người di cư giữa tình trạng khốn cùng. Các cơ quan, tổ chức nhân đạo được phép tiếp cận khu vực biên giới, cuộc sống của người dân phải được bảo vệ. Tình hình hiện tại là không thể chấp nhận được và phải chấm dứt ngay lập tức, đừng dùng con người làm vũ khí, ông viết. Hôm 14 tháng 11, quan chức đứng đầu bộ phận phụ trách chính sách đối ngoại của Liên minh châu Âu EU, Josep Borrell cho biết các ngoại trưởng EU quyết định gia tăng các biện pháp trừng phạt đối với Belarus trong cuộc họp thường kỳ của EU. Đáng chú ý, trong các biện pháp trừng phạt nói trên, EU cũng sẽ cấm các hãng hàng không và công ty du lịch lữ hành làm ăn với Belarus, cũng như sẽ trừng phạt mọi cá nhân, tổ chức nếu phát hiện liên quan đến việc đưa người di cư bất hợp pháp vào trong EU. Động thái trừng phạt mới nhất này cho thấy EU sẵn sàng đấu tay đôi không thương tiếc với Belarus nhằm gây áp lực lên Minsk và đảm bảo an ninh của khối trước bối cảnh khu vực phía đông của EU hiện đang căng thẳng trước áp lực của dòng người di cư. Hai nhà ngoại giao hàng đầu của EU cho biết, tùy vào tình hình thực tế và thái độ của Belarus, các lệnh trừng phạt sẽ được siết chặt hơn nữa hoặc nới lỏng. Tuy nhiên, với tình hình như thế này và việc Belarus đang nhận được sự hậu thuẫn từ Nga, không ai dám hy vọng EU sẽ nới lỏng các biện pháp trừng phạt trong thời gian tới. Không chỉ cấm các cá nhân và công ty dân sự được giao dịch với Belarus, EU còn thẳng tay trừng phạt ít nhất 30 quan chức chính phủ Belarus được cho là có liên quan đến khủng hoảng lần này. Để trả đũa EU, ông Lukashenko dọa sẽ cắt đường vận chuyển khí đốt tự nhiên vào châu Âu thông qua ngã Belarus. Với một quốc gia khá nghèo và ngoài EU như Belarus, khủng hoảng di cư và khí đốt là khai quân bài tẩy để nắm thóp EU, nhất là trong bối cảnh mùa đông đang đến gần và nhu cầu sử dụng khí đốt để sưởi ấm là cần thiết.
Chuyển sang tin tức liên quan đến COVID-19, một quan chức y tế Trung Quốc cho biết nước này sẽ tiếp tục đẩy mạnh tiêm chủng cho các nhóm đối tượng chính và phấn đấu hoàn thành tiêm chủng đầy đủ cho trẻ từ 3 đến 11 tuổi trước cuối tháng 12. Ông Wu Langzhou, Phó Cục trưởng Cục Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh thuộc Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết, kế hoạch này được đưa ra nhằm giảm thiểu các nguy cơ lây nhiễm chéo COVID-19. Theo kế hoạch tiêm chủng trong nửa cuối năm nay và công tác kiểm soát dịch bệnh vào mùa đông, Trung Quốc sẽ tiếp tục đẩy mạnh các mũi tiêm nhắc lại COVID-19 cho các nhóm chính và tiến hành tiêm chủng cho trẻ em từ 3 đến 11 tuổi. Hiện đã có tổng số 84.395 triệu trẻ em trong độ tuổi này đã được tiêm chủng và 49,44 triệu em đã được tiêm các mũi nhắc lại. Chúng tôi sẽ phấn đấu hoàn thành tiêm chủng đầy đủ cho trẻ em từ 3 tuổi trở lên trước cuối tháng 12. Song song với đó, các địa phương sẽ được hướng dẫn phân bổ nguồn lực một cách hợp lý và phối hợp việc tiêm phòng cúm với các loại vaccine phòng bệnh đường hô hấp khác để giảm thiểu nguy cơ nhiễm trùng chéo, bệnh về đường hô hấp và COVID-19, ông Wu nói. Tính đến ngày 12 tháng 11, Trung Quốc đã ghi nhận 98.174 ca nhiễm COVID-19, trong đó có 92.229 người đã được chữa khỏi, xuất viện và 4.636 người đã tử vong do COVID-19. Trong khi đó, mới đây, Thủ tướng Anh Boris Johnson tuyên bố không cần thiết phải chuyển sang kế hoạch B, tức chỉ động thái siết chặt quy định phòng chống dịch, bao gồm bắt buộc đeo khẩu trang, làm việc tại nhà, giấy thông hành vaccine, v.v. Mặc dù ông vẫn tỏ ra thận trọng trước số ca nhiễm coronavirus gia tăng ở các khu vực ở châu Âu. Các dữ liệu về dịch hiện tại vẫn tương đối ổn, nên chúng tôi chưa cần phải thực hiện kế hoạch B. Do đó, Anh Quốc vẫn tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo kế hoạch A. Tuy nhiên, cần phải lưu ý rằng một cơn bão lây nhiễm sắp xảy ra ở các khu vực của châu Âu, ông nói. Vị Thủ tướng nhấn mạnh không nên chủ quan vì khi mùa đông đến gần, thời tiết lạnh lẽo hơn chính là điều kiện lý tưởng để virus sinh sôi. Biện pháp bảo vệ tốt nhất cho đất nước của chúng ta là mọi người hãy tiếp tục tự chăm sóc bản thân và gia đình, cùng với đó là tiêm chủng các liều vaccine tăng cường, ông lưu ý. Ở cuối bản tin, xin mời quý vị cùng chiêm ngưỡng ngôi nhà của hơn 45.000 động vật, thủy cung lớn nhất Trung Đông vừa mở cửa đón du khách từ ngày 12 tháng 11 ở thủ đô Abu Dhabi của UAE. Thủy cung có đến 60 khu vực triển lãm khác nhau, mô phỏng hệ sinh thái hải dương trên toàn cầu và du khách cần tốn khoảng 2 giờ để xem qua hết. Một trong những điểm triển lãm quan trọng nhất là khu Butina, được xem như mô hình thu nhỏ của hòn đảo cùng tên ở Abu Dhabi, nơi bảo tồn nghiêm ngặt đa dạng sinh học và không cho phép du khách đặt chân đến. Đây chính là nơi duy nhất để bạn có thể hình dung về đảo nổi tiếng Butina trông như thế nào, trích lời quản lý thủy cung Paul Hamilton cho biết. Chúng tôi đã tạo ra các thảm cỏ như ở dưới đáy biển, còn có cá mập đầu búa và nhiều loại cá khác tương tự như ở Butina. Ngoài ra, những loài vật gây chú ý nhất ở thủy cung bao gồm siêu rắn nổi tiếng thế giới, cá thể bò sát lớn bậc nhất từng được trưng bày trên thế giới, những con cá mập đầu búa và một con kỳ đà nước châu Á có biệt danh giáo sư. Thủy cung quốc gia Abu Dhabi được xây dựng trong nhiều tháng, trải qua muôn vàn khó khăn và trì hoãn do đại dịch COVID-19 trước khi chính thức mở cửa. Quản lý Hamilton cho biết virus corona đã khiến mọi thứ khó khăn và kéo dài hơn, nhưng không thể ngăn chúng tôi mở cửa khu thủy cung tuyệt diệu này. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin sau.